Làm thế nào để các bạn có thể tạo một cái chiến dịch quảng cáo tìm kiếm ở trên TikTok hiệu quả? Thì video ngày hôm nay thì mình sẽ phân tích cũng như hướng dẫn cho bạn các bước chi tiết để các bạn có thể tạo được một cái chiến dịch quảng cáo mua sắm ở trên TikTok Shop thông qua các cái cụm từ tìm kiếm, và sẽ giúp cho các bạn có thể có được những cái tỷ lệ chuyển đổi cao với chi phí quảng cáo rất là thấp. Bởi vì đặc thù của quảng cáo tìm kiếm là khách hàng đã có nhu cầu rồi và họ chủ động tìm kiếm những cái từ khóa đấy. Trước khi bắt đầu vào việc chạy quảng cáo tìm kiếm từ khóa ở trên TikTok thì các bạn sẽ cần phải có một cái trung tâm doanh nghiệp, đúng không ạ? Hôm trước thì mình đã làm một cái video chi tiết hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta tạo một cái BC TikTok rồi. Nếu như bạn nào chúng ta chưa có tài khoản trên Trình Quản lý Quảng cáo thì các bạn có thể click vào đường link để các bạn có thể tạo một cái tài khoản quảng cáo ở trên TikTok nha. Thì lúc này các bạn sẽ bấm nút tạo quảng cáo này, thì các bạn nhớ chọn cho mình vào phần đó chính là mua sắm sản phẩm nhé. Ở trong cái quảng cáo TikTok Shop chúng ta sẽ có 3 loại hình chính, và khi mà các bạn chạy quảng cáo tìm kiếm thì mình sẽ chỉ cho các bạn cách để đặt ngân sách nhóm nhé. Các bạn ấn nút tiếp tục giúp mình. Ở đây thì các bạn thấy là chúng ta sẽ có 3 cái loại hình để chúng ta chạy quảng cáo chính này, gồm có quảng cáo video, quảng cáo livestream và quảng cáo mua sắm sản phẩm. Ở đây nếu như các bạn chạy quảng cáo tìm kiếm từ khóa thì các bạn sẽ click vào cho mình là quảng cáo mua sắm sản phẩm nhé. Tiếng Anh nó là Product Shopping Ad các bạn. Sau khi mà các bạn đã lựa chọn được cái loại hình quảng cáo mua sắm sản phẩm và chọn đúng cái TikTok Shop mà các bạn muốn chạy thì các bạn kéo xuống phía bên dưới nhé. Ở đây chúng ta sẽ có cái đặc điểm về cái target khách hàng. Khi mà các bạn bán bất kỳ một cái sản phẩm nào thì cái tư duy đầu tiên các bạn cần phải phân tích được đúng nhóm khách hàng, đúng không ạ? Các bạn đừng có tham nhé, các bạn phải chọn đúng được cái tệp khách hàng của chúng ta ở trên TikTok. Mặc dù nếu như các bạn để cái độ tuổi rộng thì cái CPM, tức là cái giá thầu hiển thị của chúng ta sẽ rẻ. Tuy nhiên các bạn hãy cân nhắc là liệu chúng ta để độ tuổi quá rộng thì cái chuyển đổi của chúng ta có tốt không? Ở đây khách hàng của mình sẽ là khoảng từ 18 cho đến 35 tuổi và tất cả giới tính. Tiếp đến rất là quan trọng đó chính là phần ngôn ngữ. Ở đây thì mình sẽ click vào chọn cái ngôn ngữ là tiếng Việt, bởi vì khách hàng của mình chỉ sử dụng tiếng Việt mà thôi. Mình không bán cho tệp khách nước ngoài các bạn nha. Các bạn kéo xuống phía bên dưới thì chúng ta sẽ có một cái phần này rất là quan trọng trong quá trình chúng ta chạy quảng cáo tìm kiếm, đó chính là phần từ khóa. Và để các bạn có thể là đưa ra được những cái từ khóa chính xác, vậy thì làm thế nào để các bạn có thể lựa chọn được những cái từ khóa phù hợp? Và khi chạy một chiến dịch quảng cáo tìm kiếm chúng ta có ít nhất là bao nhiêu từ khóa? Ở đây thì mình sẽ đưa ra cho các bạn một cái ví dụ là các bạn nên có ít nhất là khoảng 20 từ khóa đề xuất hoặc là từ khóa liên quan, để khi mà chúng ta chạy quảng cáo thì cái ngân sách của chúng ta sẽ chi tiêu hiệu quả các bạn nha. Thứ hai nữa là các bạn phải phân tích được đúng những cái từ khóa nào có chuyển đổi cao và phù hợp với sản phẩm của các bạn đang bán. Vậy thì mình sẽ gợi ý cho các bạn một cái cách để chúng ta có thể phân tích từ khóa ở trên TikTok khá là hiệu quả. Đầu tiên thì các bạn sẽ đăng nhập vào TikTok Shop ở trên cửa hàng của chúng ta, và các bạn sẽ truy cập vào cho mình ở trong trung tâm là phần la bàn dữ liệu các bạn nha. Đây, các bạn sẽ truy cập vào cho mình ở cái phần đó chính là la bàn dữ liệu. Ở phần la bàn dữ liệu thì các bạn sẽ truy cập vào cho mình ở cái mục đó chính là thẻ sản phẩm. Và ở trong cái thẻ sản phẩm này các bạn sẽ vào cho mình ở cái phần đó chính là về cái từ khóa. Vậy thì ở trong cái từ khóa này chúng ta sẽ có 3 cái định dạng, đó chính là top thì các bạn sẽ vào cho mình là những cái từ khóa tìm kiếm hàng đầu. Các bạn sẽ vào trong phần đó chính là top search keyword này, tức là những cái từ khóa được nhiều người tìm kiếm nhất. Vậy thì ở trong này sẽ có rất là nhiều những từ khóa. Một cái điều quan trọng các bạn cần lưu ý là các bạn phải click vào ngành hàng. Sau đó các bạn sẽ click vào ngành hàng nhỏ, tức là ngành hàng con. Và sau đó các bạn sẽ chọn vào cái hạng mục mà bạn đang kinh doanh. Đấy, thậm chí là các bạn sẽ có thể là điền từ khóa vào đây và các bạn ấn vào đồng ý. Thì mình sẽ lấy cho ví dụ cho các bạn là mình đang kinh doanh và chạy quảng cáo cho một cái sản phẩm về mắt kính thời trang. Thế nên là mình sẽ chọn vào trong cái phần mắt kính. Và các bạn có thể thấy là ở trong này có rất là nhiều những cái từ khóa chúng ta có thể thấy này. Có rất là nhiều những từ khóa, và những cái từ khóa nào đang được xếp hạng và có cái mức độ tìm kiếm cao thì các bạn có thể là lựa chọn cái từ khóa đấy phù hợp với sản phẩm của chúng ta. Và sau khi mà các bạn đã phân tích các cái từ khóa rồi thì ở đây các bạn có thể là chọn cái mốc thời gian rất là quan trọng nha. Ở đây thì nó sẽ có các mốc, đó chính là ngày, tuần và tháng. Thì thông thường mình sẽ phân tích theo tháng, và ví dụ như mình sẽ phân tích tháng 1 chẳng hạn đi, thì đâu là những cái từ khóa được nhiều người tìm kiếm nhất. Ở đây chúng ta sẽ có rất là nhiều, ví dụ như là từ khóa kính này, kính nửa gọng này, rồi là gọng kính cận, rồi là kính cận, kính râm, vân vân, rất nhiều những cái từ khóa khác nhau, đúng không ạ? Các bạn có thể phân tích được những cái từ khóa nào có nhu cầu tìm kiếm cao. Từ đó các bạn có thể copy những cái từ khóa này và đưa vào ở trong cái phần là từ khóa tìm kiếm nhé. Đây thì các bạn sẽ ấn vào nút phần từ khóa và các bạn có thể nhập. Một là các bạn có thể tải nó thành một cái file thông qua định dạng như là file Excel. Đấy, hoặc là các bạn có thể download một cái mẫu ở đây ha. Thì khi mà các bạn tải cái mẫu này về rồi thì nó sẽ xuất hiện ra một cái file cho chúng ta như thế này. Thì các bạn có thể dán cái từ khóa của chúng ta vào đây.
Đó, thông qua cái việc là các bạn sẽ sưu tầm những cái từ khóa mà chúng ta dán vào đây. Sau đó chúng ta có thể upload file lại, hoặc các bạn cũng có thể là nhập từ khóa thủ công vào đây. Đó, thì các bạn ấn vào add cái từ khóa của chúng ta vào đây nhé. Tiếp tục thì mình sẽ thêm những cái từ khóa khác. Và sau khi mà các bạn đã tiến hành nhập từ khóa rồi ấy, thì các bạn sẽ tiến hành là ấn vào nút đồng ý nha. Và chúng ta sẽ tiến hành là thêm cái danh sách từ khóa đó vào trong cái chiến dịch quảng cáo của chúng ta. Và tất nhiên các bạn phải lựa chọn những cái từ khóa nào. Thứ nhất là đúng với những cái sản phẩm mà bạn đang bán. Thứ hai nữa là các bạn nên lựa chọn những cái sản phẩm nào phù hợp và đúng với lại cái quy cách tìm kiếm của khách hàng. Sau khi các bạn đã lựa chọn ra danh sách từ khóa phù hợp rồi thì lúc này các bạn sẽ kéo đến ở phần ngân sách. Vậy thì khi mà các bạn chạy thì các bạn nên đặt ngân sách là bao nhiêu? Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái công thức để các bạn có thể đặt ngân sách rõ ràng. Ví dụ như là ở phần giá thầu á, thì mình sẽ đặt giá thầu là trên mỗi lượt mua hàng. Ví dụ như sản phẩm của mình á, thì mục tiêu của mình là mình sẽ đặt với chi phí cho mỗi đơn hàng tối đa là khoảng 2 đô. Ví dụ như vậy. Thì mục tiêu của mình á, là mình sẽ bỏ tối đa là 2 đô cho một cái đơn hàng. Vậy thì mình sẽ đặt cái mức ngân sách là nhân lên 20 lần. Tức là mình sẽ lấy 2 đô này, mình nhân cho 20 lần thì mình sẽ ra được ngân sách hàng ngày của mình là 40 đô. Thì đây là một cái mức gợi ý cho các bạn trong cái quá trình mà các bạn chạy quảng cáo cho những cái bạn mới, thì các bạn có thể đặt ngân sách theo công thức này. Tức là chúng ta sẽ đặt công thức theo là 21 các bạn nhé. Đó. Và khi mà các bạn muốn đặt ngân sách ấy, thì các bạn có thể áp dụng công thức là 21, tức là ngân sách hàng ngày của chúng ta sẽ gấp khoảng 20 lần so với giá thầu, tức là chi phí cho mỗi lượt chuyển đổi mà chúng ta mong muốn. Cái cách đặt giá thầu này sẽ giúp cho chiến dịch quảng cáo của bạn có cái mức độ phân phối tốt hơn. Sau khi mà các bạn đã tiến hành là chọn được cái phần ngân sách, lịch chạy cũng như là giá thầu thì các bạn ấn vào nút tiếp tục. Tiếp đến đó chính là ở cái phần sản phẩm. Vậy thì ở cái phần sản phẩm này chúng ta sẽ chạy quảng cáo như thế nào? Ở cái phần sản phẩm á, thì lời khuyên các bạn nên chọn vào sản phẩm cụ thể và các bạn sẽ chọn vào cái sản phẩm mà chúng ta đang muốn chạy quảng cáo nhất. Đúng không ạ? Và ví dụ như ở đây thì mình sẽ click vào sản phẩm này nhé. Khi các bạn chạy quảng cáo mua sắm tìm kiếm ở trên TikTok á, thì các bạn nên lựa chọn ra những sản phẩm nào bán chạy nhất, hay còn gọi là những sản phẩm hero, những sản phẩm win. Chúng ta sẽ tách ra một chiến dịch riêng lẻ để chúng ta chạy, bởi vì những cái sản phẩm này đã có lượt bán rồi và nhu cầu cao và các bạn bán tốt thì các bạn nên tách ra một cái chiến dịch riêng để chúng ta chạy. Còn những cái sản phẩm nào mà ít bán chạy hơn á, thì các bạn có thể gom từ 3 cho đến 5 sản phẩm. Nhưng mà các bạn nhớ là phải cùng phân khúc giá và cùng chủng loại sản phẩm. Tránh cái trường hợp á, vẫn là một cái sản phẩm mắt kính nhưng mà các bạn lại gom tất cả những sản phẩm kính cận lại gom chung với kính râm, hay là các bạn lại gom tất cả những cái sản phẩm kính nam kính nữ các bạn gom lại chung. Như vậy đôi khi nó sẽ không thể phát huy được tối đa hiệu quả của chiến dịch quảng cáo. Và đôi khi á, là cái sản phẩm đấy không phải là sản phẩm khách hàng tìm kiếm, các bạn vẫn phải mất chi phí quảng cáo. Nó sẽ giảm đi cái hiệu suất và tỷ lệ chuyển đổi của các bạn. Điều này sẽ khiến cho chiến dịch quảng cáo của bạn có tỷ lệ chuyển đổi thấp với mức chi phí cao và nó sẽ không có thể phân phối được chiến dịch với cách tốt nhất các bạn nha. Và sau khi các bạn đã lựa chọn được sản phẩm rồi thì các bạn sẽ tiến hành là thêm sản phẩm của chúng ta vào đây. Và ở trên cái chiến dịch quảng cáo này thì các bạn sẽ tiến hành là ấn nút xuất bản chiến dịch là xong nha các bạn. Như vậy mình đã hướng dẫn cho các bạn các bước để chúng ta tạo một chiến dịch quảng cáo tìm kiếm mua sắm ở trên TikTok. Và các bạn có thể áp dụng chiến lược này trong quá trình chúng ta chạy quảng cáo tìm kiếm ở trên TikTok để nâng cao doanh thu. Nếu như các bạn đang muốn tăng doanh thu ở trên TikTok thì mình nghĩ công cụ quảng cáo sẽ giúp các bạn rất là nhiều. Các bạn hãy bấm tạo chiến dịch quảng cáo ngay hôm nay để thúc đẩy doanh thu của bạn. Và chúc các bạn có thể là thực hiện chiến dịch thành công. Chào các bạn.